Lời Phật dạy, nơi khởi nguồn cho cuộc sống an lạc, hạnh phúc. Trong lời dạy của Đức Phật, chúng ta tìm thấy nguồn gốc cho cuộc sống an lạc và hạnh phúc. Ngài nhấn mạnh rằng, sự an lạc không đến từ vật chất, mà xuất phát từ tâm hồn biết buông bỏ, tỉnh thức và bao dung. Khi sống với lòng từ bi, biết nhường nhịn và tha thứ, mỗi người sẽ tự xây dựng cho mình một thế giới nội tâm bình yên, dẫn dắt đến hạnh phúc bền lâu và ý nghĩa đích thực. Sở dĩ bạn luôn đau khổ chính vì cứ mãi theo đuổi những thứ sai lầm. Nếu bạn không muốn rước phiền não vào bản thân, thì người khác cũng không có cách nào gây phiền não cho bạn. Vấn đề chính là trong tâm bâm, bạn không buông xuống nổi. Bạn hãy luôn cảm ơn những ai đã đem đến nghịch cảnh cho mình. Bạn phải luôn mở lòng, khoan dung, lượng thứ cho mọi người, dù cho họ xấu xa bao nhiêu, thậm chí họ đã làm tổn thương bạn. Bạn phải biết buông bỏ thì mới có được niềm vui đích thực. Khi bạn vui, hãy nghĩ rằng niềm vui này không phải là mãi mãi. Những lúc đau khổ, bạn hãy nghĩ rằng nỗi khổ đau này cũng không trường tồn. Sự cố chấp của ngày hôm nay sẽ chính là niềm hối hận cho ngày mai. Bạn có thể có tình yêu nhưng đừng nên tham đắm, không tách rời, vì chia ly là lẽ tất nhiên. Đừng lãng phí sinh mạng của mình trong những chốn mà sau đó nhất định bạn sẽ thấy ân hận. Khi nào bạn thật sự buông xuống được, thì chính lúc ấy bạn sẽ hết phiền não. Mỗi vết thương trong cuộc sống đều là một sự trưởng thành. Người cuồng vọng thì còn cứu được, người tự ti thì vô phương. Chỉ khi nhận thức được bản thân mình, hàng phục, sửa đổi mình, thì mới có thể thay đổi người khác. Bạn chớ có thái độ bất mãn với người ta hoài. Bạn phải tự quay về kiểm điểm chính mình mới đúng. Bất mãn người khác cũng chính là tự chuốc khổ cho chính bạn. Một người nếu tận sâu trong đáy lòng không thể tha thứ cho kẻ khác, thì trong lòng họ sẽ không bao giờ được thanh thản. Người mà trong tâm luôn chứa đầy cách nghĩ, cách nhìn của mình thì sẽ không bao giờ nghe được tiếng lòng của người khác. Hủy diệt người chỉ cần một câu, nhưng xây dựng người lại mất đến ngàn lời. Xin bạn hãy đa khẩu hạ lưu tình. Thực tế không cần quay đầu lại để xem người nguyền rủa bạn là ai. Giống như bạn bị chó điên cắn, chẳng lẽ phải chạy đến cắn lại một phát? Đừng bao giờ lãng phí bất kỳ giây phút nào để nhớ nghĩ đến người mà bạn không hề yêu thích. Bạn nên đem lòng từ bi, thái độ ôn hòa để bày tỏ những nỗi oan ức và bất mãn của mình. Có như vậy, người khác mới có thể tiếp nhận. Cùng là một chiếc bình, tại sao bạn lại chứa độc dược? Cùng một mảnh tâm, tại sao bạn lại phải chứa đầy những nỗi não phiền? Những thứ không đạt được, bạn sẽ luôn cho rằng nó đẹp đẽ, bởi vì bạn hiểu nó quá ít, bạn không có thời gian ở chung với nó. Rồi đến một ngày, khi hiểu rõ sâu sắc, bạn sẽ phát hiện nó vốn không đẹp như trong tưởng tượng. Sống một ngày là có được diễm phúc của một ngày, nên phải biết trân quý. Khi bạn khóc vì không có dép để mang, thì bạn lại phát hiện có người không có chân. Thay vì tốn hao tâm lực để chú ý người khác, chi bằng bớt một chút tâm lực soi chiếu lại chính mình. Hận thù người khác chính là sự mất mát lớn nhất đối với mình. Mỗi người ai cũng có mạng sống, nhưng không phải ai cũng hiểu được điều này, thậm chí trân quý mạng sống của mình hơn. Người không hiểu được mạng sống thì đối với họ mạng sống chính là một sự trừng phạt. Tình chấp là nguyên nhân của sự khổ não. Biết buông bỏ tình chấp, bạn mới được tự tại. Đừng khẳng định về cách nghĩ của mình quá, như vậy sau này sẽ đỡ phải hối hận hơn. Nếu bạn thành thật với chính mình, thì thế giới sẽ không ai lừa dối bạn. Người che đậy khuyết điểm của mình bằng những thủ đoạn khiến người khác tổn thương chính là kẻ đê tiện. Người âm thầm quan tâm, chúc phúc người khác, đó là một sự bố thí vô hình. Đừng cố gắng suy đoán cách nghĩ của người khác. Nếu bạn không phán đoán chính xác bằng kinh nghiệm và trí huệ, thì chuyện mắc phải nhầm lẫn là lẽ thường tình. Muốn hiểu một người, chỉ cần xem xuất phát điểm và mục đích đến của họ có giống nhau không, thì có thể biết được họ có thật lòng không. Chân lý của nhân sinh chỉ là dấu trong cái bình thường đơn điệu. Người không tắm rửa càng xịt nước hoa thì cũng càng thấy thối. Danh tiếng và tôn quý phải đến từ sự chân tài thực học, có đức tự nhiên thơm. Thời gian sẽ trôi qua, hãy để thời gian xóa sạch phiền não của bạn. Nếu cứ coi những chuyện đơn thuần thành nghiêm trọng, bạn sẽ rất đau khổ. Người luôn e dè với thiện ý của người khác thì hết thuốc cứu chữa. Khi nói một lời dối gian thì phải bị thêm 10 câu không thật để đắp vào. Bạn cần gì phải khổ lao như vậy? Sống một ngày vô ích,
không làm nên chuyện gì thì chẳng khác nào kẻ phạm tội ăn trộm. Sống hòa hợp yêu thương chính là phương cách không làm tổn thương bất cứ người nào. Im lặng chính là một câu trả lời hay nhất cho sự phỉ báng. Cung kính với người là sự trang nghiêm cho chính mình. Có lòng thương yêu vô tư, ắt sẽ có tất cả. Đến là chuyện ngẫu nhiên, đi là tất nhiên, vì thế bạn phải tùy duyên mà hằng bất biến mà hằng tùy duyên. Từ bi chính là vũ khí tốt nhất của chính bản thân bạn. Phải đối diện với hiện thực thì bạn mới có thể vượt qua hiện thực. Lương tâm là tòa án công bằng nhất trong mỗi người. Bạn lừa dối người khác được, nhưng không bao giờ dối nổi lương tâm bản thân mình. Người không biết tự yêu chính mình thì không thể yêu được người khác. Sẽ có những lúc chúng ta muốn thầm hỏi bản thân đang theo đuổi cái gì? Bản thân đang sống vì cái gì? Đừng vì một chút tranh chấp mà vội xa lìa tình bạn chí thân, cũng đừng vì một chút oán giận mà quên đi ân tình của người khác. Cảm ơn đời với những gì tôi đã có và cũng cảm ơn đời với những gì tôi không có. Nếu có thể đứng ở góc độ của người khác để nghĩ cho họ thì đó mới thực sự là từ bi. Nói năng chớ có tánh châm chọc, gây thương tổn. Đừng khoe tài cán của bản thân hay phô diễn điều xấu của người khác. Tự nhiên sẽ hóa địch thành bạn. Hãy thành thật đối diện với những khuyết điểm và mâu thuẫn trong tâm, đừng lừa dối chính mình. Nhân quả không nợ bạn thứ gì, cho nên xin đừng oán trách nó. Đa số người cả đời chỉ làm được 3 việc: dối mình, dối người và bị người dối. Tâm chính là tên lừa đảo lớn nhất. Người khác có thể dối bạn nhất thời, nhưng nó lại gạt bạn đến suốt đời. Chỉ cần tự giác tâm an thì Đông Tây Nam Bắc đều tốt. Nếu còn một người chưa đổ thì đừng nên thoát một mình. Trong tay bạn nắm chặt một vật gì mà không buông xuống thì bạn chỉ có mỗi thứ đó. Nếu chịu buông xuống thì bạn mới có cơ hội chọn lựa những thứ khác. Một người luôn khư khư với quan niệm của mình thì trí huệ chỉ có thể đạt đến một mức độ nào đó mà thôi. Nếu bạn có thể sống qua những ngày bình an thì đó chính là một phúc phần rồi. Bạn có nhân sinh quan của bạn, tôi có nhân sinh quan của tôi và tôi không dính dáng gì tới bạn. Chỉ cần là có thể, tôi sẽ cảm hóa được bạn. Nếu không thể thì đành cam chịu. Bạn hy vọng nắm được sự vĩnh hằng thì bạn cần phải khống chế được hiện tại. Đừng để ác khẩu được thốt ra từ miệng chúng ta. Cho dù họ có xấu, có ác bao nhiêu, càng nguyền rủa họ chỉ làm tâm bạn thêm nhiễm ô. Bạn hãy nghĩ họ chính là thiện tri thức của bạn. Người khác có thể làm trái với nhân quả, có thể làm tổn hại, hủy báng chúng ta, nhưng chúng ta đừng vì thế mà oán hận họ. Vì chúng ta nhất định phải giữ một bản tánh hoàn chỉnh và một tâm hồn thanh tịnh. Nếu một người chưa từng trải qua sự đau khổ, khó khăn thì rất khó để cảm thông cho người khác. Bạn muốn học tinh thần cứu khổ cứu nạn thì trước hết phải chịu đựng được khổ nạn. Thế giới vốn không thuộc về bạn, vì thế bạn không cần vứt bỏ. Cái cần vứt bỏ chính là những cố chấp. Vạn vật đều cung ứng cho ta, nhưng chúng không thuộc về ta. Vì không thể thay đổi được thế giới xung quanh, nên chúng ta đành phải sửa đổi chính mình, đối diện với tất cả, bằng lòng từ bi và tâm trí huệ vô lượng. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới đầy ý nghĩa nhé. Nam Mô A Di Đà Phật. Kính chúc quý vị thân tâm thường an lạc.